hất người phụ nữ lên capo ô tô, bắt khẩn cấp tài xế Nguyễn Minh Đức. Cơ quan công an xác định hành vi của Nguyễn Minh Đức có dấu hiệu của tội gây rối trật tự công cộng theo quy định tại Điều 318 Bộ Luật Hình sự, nên cần thiết phải áp dụng biện pháp ngăn chặn. Tối ngày 16 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Tân Bình đã bắt giữ Nguyễn Minh Đức, sinh năm 1978, ngụ quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh về hành vi gây rối trật tự công cộng. Cơ quan Cảnh sát điều tra xác định nội dung vụ việc xảy ra như sau: vào khoảng 2 giờ 10 phút ngày 15 tháng 8, chị Phạm Thị Thúy Vân, sinh năm 1997, thường trú thành phố Thủ Đức, điều khiển xe máy hiệu Honda Airblade mang biển số 59C3 21972 chở một người bạn tên Trần Ái Thanh Thanh đến tiệm bánh mì địa chỉ số 58 Đông Hồ, phường 8, quận Tân Bình để mua bánh mì. Vân đậu xe máy dưới lòng đường. Lúc này, Nguyễn Minh Đức điều khiển xe ô tô Honda CR-V màu đỏ biển số 51H70000 lưu thông trên đường Đông Hồ. Theo hướng ra đường Lạc Long Quân dừng lại trước tiệm bánh mì chỗ Vân đứng bấm, kính xe ô tô xuống và dùng lời lẽ thô tục lớn tiếng chửi Vân và Thanh vì xe dưới lòng đường, làm cản trở xe của Đức lưu thông. Thành có dắt xe vào sát lề đường thì Đức xuống xe tiếp tục dùng lời lẽ thô tục lớn tiếng chửi Vân và Thanh lên Vân. Thanh và anh Đức có cãi nhau khoảng 5 phút. Lúc này Vân nhờ Thanh gọi công an phường đến để giải quyết sự việc thì Đức lên xe khởi động xe định bỏ đi. Thấy vậy Vân đứng trước đầu xe yêu cầu Đức xuống xe đợi công an đến giải quyết. Sau đó, Đức tăng ga đụng nhẹ vào người Vân và hất Vân lên nắp capo xe ô tô và di chuyển nhanh trên đường Đông Hồ hướng ra đường Lạc Long Quân. Quá trình di chuyển Vân la hét cầu cứu, liên tục van xin lỗi để Đức dừng xe lại cho Vân xuống, nhưng Đức vẫn điều khiển xe di chuyển nhanh. Khi đến trước địa chỉ số 621 Lý Thường Kiệt, phường 8, quận Tân Bình thì dừng lại. Lúc này Vân liền nhảy xuống xe ô tô. Đức điều khiển xe ô tô bỏ đi về hướng ngã tư Bảy Hiền. Sau đó, chị Vân đến công an phường 8, quận Tân Bình trình báo sự việc xảy ra như trên. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Tân Bình phối hợp Viện Kiểm sát Nhân dân quận Tân Bình tiến hành khám nghiệm hiện trường. Xác định địa điểm xảy ra vụ việc là đoạn đường dài khoảng 1 km từ trước số 58 Đông Hồ quẹo phải qua đường Lạc Long Quân, chạy đến trước số 621 Lý Thường Kiệt. Căn cứ lời khai của đối tượng Nguyễn Minh Đức và những người liên quan, căn cứ dữ liệu camera ghi nhận quá trình diễn biến sự việc, cơ quan chức năng xác định Nguyễn Minh Đức có hành vi điều khiển xe ô tô trong tình trạng đã sử dụng bia, rượu. Khi xảy ra mâu thuẫn đã cố ý điều khiển xe ô tô húc và hất chị Vân đang đứng phía trước lên capo xe ô tô và tăng ga, di chuyển nhanh trên đoạn đường dài. Chị Vân bám chặt vào cần gạt nước phía trước xe ô tô nên không bị té ngã xuống đường. Trong quá trình di chuyển, chị Vân liên tục kêu cứu, van xin nhưng đối tượng Đức vẫn cố tình chạy nhanh, không dừng lại, mặc dù Đức biết rõ nếu chị Vân té ngã xuống đường trong lúc xe ô tô đang chạy thì khả năng sẽ bị xe ô tô cán, gây thương tích, có thể tử vong. Hành vi của Nguyễn Minh Đức có dấu hiệu của tội gây rối trật tự công cộng theo quy định tại Điều 318 Bộ Luật Hình sự nên cần thiết phải áp dụng biện pháp ngăn chặn.